trong cái block này là có cuộn khởi động và cuộn làm việc. Cái công suất của block bé thì cái cuộn dây cũng như tiết diện của dây của nó bé. Khi tiết diện dây bé, đường kính bé, dòng chịu tải bé thì người ta sẽ làm cái tụ khởi động này bé. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Điện lạnh Tuấn Hùng của mình. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn cái cách kiểm tra cũng như là thay thế cái tụ khởi động cho điều hòa. Đây là cái block điều hòa đấy. Mình làm video thì hôm nay mình thay cái lốc máy thì mình xin chia sẻ với các bạn làm thế nào để biết cái tụ này hỏng, làm thế nào để biết cái điều hòa nó đang hỏng cái tụ đấy. Đây là cái tụ khởi động cho cái block là cái thiết bị để biến cái ga từ thể lỏng sang thể khí, từ thể khí về thể lỏng. Đấy là nhiệm vụ của cái block này. Tất nhiên nó kết hợp với cái dàn nóng cũng như là cái dàn lạnh, rồi nhiều thiết bị ngoại vi nữa. Thì tôi quay về với chủ đề chính là chia sẻ để các bạn là cái cách kiểm tra cũng như là thay thế làm thế nào đấy để cái tụ nó khi đưa vào sử dụng nó được bền, an toàn cũng như hiệu quả và chất lượng. Thì thông thường theo như kinh nghiệm của mình đi làm ấy, máy 9 thì mình không nói, như đây là cái lốc của máy 12. Cái trên cái tụ này là nó có ghi thông số đấy, 370V AC, tần số 50/60, 30 UF, trừ 5 cộng 10%, tức là cộng trừ 5 đến 10%. Đấy, ngày sản xuất là 25 tháng 7 năm 2021. Đấy, từ 0,8 đến 21 XW. Cái XQC này là cái nhà sản xuất. Thì với cái máy 12.000 nó thường thường chạy với cái tụ 30 đến tụ 35. Tại sao mà nó chỉ chạy từ tụ 30 đến 35? Vì khi nhà sản xuất người ta tính cái trong cái block này là có cuộn khởi động và cuộn làm việc. Cái công suất của block bé thì cái cuộn dây cũng như tiết diện của dây của nó bé. Khi tiết diện dây bé, đường kính bé, dòng chịu tải bé thì người ta sẽ làm cái tụ khởi động này bé. Nếu như các bạn không có con này, các bạn thay cái 50 vào thì cái block này nó nhanh đi. Tại sao lại nhanh đi? Vì cái tụ này nó có dung tích nó lớn hơn đồng nghĩa với số điện nó tích lớn hơn. Số điện tích lớn hơn thì cái dòng khởi động nó lớn và cái cuộn dây khởi động nó không chịu được. Đến khi đấy là cái block này nó sẽ hỏng. Các bạn thay thế các bạn cũng phải hiểu để mà thay thế, chứ không phải là các bạn ra ngoài quán vật tư các bạn mua một cái như thế này về các bạn thay vào. Đấy là hậu quả nguy cơ chập điện nổ cũng rất là cao các bạn nhé. Và một cái chủ đề nữa là trong thời gian vừa qua là nói về cái vấn đề là chi phí để mua một cái thiết bị khởi động block này là bao nhiêu tiền. Thì mình cũng chia sẻ luôn là mua vào thì nó có nhiều loại, nhiều kích cỡ, nhiều chỗ bán nó khác nhau. Nhưng quan trọng là cái người thợ, người ta thay thế, người ta có bảo hành. Tất nhiên kinh nghiệm cũng như là sự từng trải cũng như là cái an toàn để hiểu về nó, để thay cho nó chuẩn, tốt
vận hành được bền, thì đấy là cần phải kinh nghiệm của người thợ. Đấy, thì bây giờ làm như thế nào để mình biết, để mình thay thế khi nó trọc lóc thế này. Đấy, cái này trọc lóc và cái block này trọc lóc. Đây, mình chỉnh cái camera lên để chia sẻ với các bạn. Đây, cái block này nó trọc lóc thế này. Đấy, thì làm như thế nào để biết, để mà đấu vào. Mình cắt cái chân này cho nó gọn này. Thì trên này là nhà sản xuất người ta đưa ra 3 cái chân. 3 cái chân này đòi hỏi người thợ cũng như là nôm na là người thợ đi, phải biết đấu thế nào đấy để cho nó chạy. Nếu như một người sử dụng thì mình nghĩ là hơi khó khăn. Cho còn với như một người thợ thì chỉ cần một cái đồng hồ là các bạn có thể đo kiểm và đấu nối. Đấy. Thì đây mình chia sẻ với các bạn cách đo. Đây các bạn để đồng hồ thắng ôm nhé. Đấy. Và trước lúc đo thì mình sẽ dắt cái đây mình đo cái mình để đây, mình đo cái tụ này. Đấy, đo tụ thì các bạn để thăng đây, đo tụ là để thăng mi này đây. Đấy, các bạn đo 30. Đấy. Cái tụ này là tụ đi theo cái block này luôn các bạn nhé. Thì bây giờ là mình lấy chân đỏ này là chân tụ nhá. Chân xanh, chân trắng này này, chân chạy. Đấy. Chân xanh này là một chân lên block nữa. Đấy. Thì đây thì mình chia sẻ với các bạn là cái cách làm thế nào để đấu nối cái tụ này vào cái block này cho nó chạy. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành đây, các bạn đo thắng ôm nhé. 3 chân bất kỳ. Đây mình để sát sát cho các bạn xem. 3 chân bất kỳ. Đấy, đây mình đo nhé. 5,3 ôm này, đo tiếp này, 7,8 ôm. Thì mình kết luận là gì? Chân này là chân trung. Chân mà hai chân còn lại có số ôm lớn nhất thì chân vừa đo nó sẽ là chân trung. Đấy, chân trung đây các bạn. Đây mình lấy cái này, chân trung đây. Đấy, mình gắn vào đây này để cho khỏi quên. Từ chân trung các bạn đo cho mình chân nào có số ôm bé nhất 5 ôm, 4 ôm, 3 ôm thì chân này gọi là chân chạy. Chân chạy đây. Đấy, và chân còn lại thì đương nhiên là chân đề thôi. Đấy, cái này gọi là đo chung chạy đề, để làm khi mình có vướng mắc gì ấy nữa thì mình biết để mà đo các bạn nhé. Đấy, chân này mình cho vào đây. Và bây giờ mình đấu điện giữa hai cái chân này, nối điện vào đây giữa hai cái chân này với nhau. Đây là máy sẽ chạy. Đây nha các bạn. Khi các bạn đo, các bạn phải hiểu. Nếu như các bạn không hiểu thì các bạn đo nhầm. Mà khi đo nhầm thì cái chiều của động cơ nó sẽ quay khác đi. Và khi đấy là cái hệ thống tay biên ở trong cái block nguy cơ hỏng rất là cao. Đấy. Đây, mình đã đấu điện vào đây.
Và mình đã cởi cái này ra để cho các bạn biết là nó hút hay là nó thôi. Đấy, khi tháo cái block thì các bạn nên nút một cái này cho chắc chắn. Đấy, mình nút vào. Đây, bên này mình tháo ra. Đấy. Và bây giờ mình sẽ tiến hành là cắm điện vào. Đây nhá. Khi cắm điện vào các bạn bật điện lên và nó thổi ra đây. Đây, tụ mình vẫn để nguyên do cái góc máy nó hơi hơi hẹp cho nên là đây, tụ mình vẫn treo đây. Và điện nguồn ở đây. Đấy, 2 dây điện nguồn đây. Và bây giờ mình sẽ tiến hành là bật điện lên. Đấy. Đấy. Đấy, các bạn thấy không? Đầu này hút, đầu này đây. Cái lốc này nhìn thế đã hỏng rồi các bạn nhé. Cái lốc này, lốc này hỏng rồi. Cái lốc này mình chia sẻ là các bạn đây, nhìn thế này chứ nó đã hỏng các bạn nhé, chứ không phải là tốt nhé. Cái lốc này là của cái con máy con này là con Pana 2 chiều. Nó bị thủng mất chân lốc các bạn này. Đấy. Cái lốc này mình mua vào cục nóng lại cho nên là nó bị lỗi các bạn nhé. Đây, nó bị thủng chân lốc đây, thủng cái điểm này. Đấy, cho nên khi mình bịt đây thì nó phì ra đây.